là ngày giỗ tổ Hùng Vương 10 tháng 3 năm Tân Sửu. Mời quý vị cùng chúng tôi trên đường về Phú Giáo Bình Dương tham quan ngôi thánh đường Giáo xứ Phước Vĩnh thuộc Giáo hạt Phước Thành, Giáo phận Phú Cường. Địa chỉ tại đường Độc Lập, thị trấn Phước Vĩnh, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương. Sau đây mời quý vị cùng chúng tôi tham khảo bài viết về Giáo xứ Phước Vĩnh theo website của Giáo phận Phú Cường. Năm 1961, khởi đầu từ một nhóm nhỏ gia đình công giáo gồm các công chức, binh sĩ, giáo dân cư trú tại nơi tỉnh lỵ Phước Thành. Một nguyện phòng, cột gỗ, vách ván, mái lá với diện tích 4x6 được dựng lên làm nơi cầu nguyện với danh xưng khiêm tốn Giáo điểm Phước Vĩnh. Năm 1963, giáo điểm tiến lên một bước, hình thành giáo họ Phước Vĩnh với nguyện đường diện tích 8x12 m. Giáo dân khoảng 200 người, suy tôn Thánh cả Giuse Thợ làm bổn mạng.
Giáo họ trực thuộc giáo xứ Vĩnh Hòa với cha sở là linh mục Tô Ma Nguyễn Bá Phùng. Đến năm 1968, giáo họ Phước Vĩnh đã trưởng thành với con số giáo dân gần 900 người, phân phối trong 4 khu: La Vang, Mân Côi, Vinh Sơn và Vàm Đá. Một thánh đường diện tích 12 x 32 m, tường gạch, nền xi măng, mái tôn được xây dựng làm nhà thờ mới. Một bước ngoặt mới cho Phước Vĩnh khi vào ngày 1 tháng 5 năm 1969, Đức Giám mục Giuse Phạm Văn Thiên, Giám mục giáo phận Phú Cường, đã nâng Phước Vĩnh lên hàng giáo xứ và bổ nhiệm linh mục Giuse Maria Trần Thái Hiến làm cha sở giáo xứ Phước Vĩnh. Ngài đã về nhận nhiệm sở vào ngày 13 tháng 5 năm 1969. Giáo dân Phước Vĩnh đón chào vị chủ chăn tiên khởi về giáo xứ với niềm hân hoan chan hòa, mặc dù trong thời cuộc chiến tranh. Từ đây, giáo xứ Phước Vĩnh bước vào một giai đoạn mới. Nhờ sự hợp tác chặt chẽ giữa linh mục và giáo dân, những cơ sở vật chất và tinh thần tuần tự được mọc lên. Cha sở và giáo dân Phước Vĩnh đặc biệt đầu tư mọi công sức vào việc truyền giáo. Đến năm 1969, thành lập giáo điểm Nước Vàng giữa những nguy nan khói lửa của chiến tranh. Năm 1971, tiến vào nơi lương dân bố mua trong niềm phấn khởi hăng say. Tờ Thông tin giáo phận Phú Cường đã nói lên một câu: "Bố mua và Nước Vàng ơi, hãy về với Chúa", khi đề cập đến việc truyền giáo của giáo xứ Phước Vĩnh từ năm 1969 đến năm 1971. Và lần lượt bước chân truyền giáo của Phước Vĩnh đạt tới Tân Lập, Tân Hòa, Tân Hưng và Tân Thành. Phần lớn những nơi đây đã trở thành những giáo xứ nhiệt thành sau này. Giáo xứ Phước Vĩnh hôm nay gồm 2 khu lớn là Đa Minh và La Vang với con số 2008 tín hữu. Do dân số gia tăng, giáo xứ Phước Vĩnh xây dựng ngôi thánh đường với diện tích mở rộng là 560 m2, là 14 x 40, và được cúng hiến vào ngày 15 tháng 4 năm 1997. Năm 2000, giáo xứ Phước Vĩnh xây thêm cung điện thánh thể. Ngày 27 tháng 9 năm 2007, cha sở Giuse Maria Trần Thái Hiến được Đức Giám mục Phêrô Nguyễn Đình Tứ, Giám mục giáo phận Phú Cường, chấp thuận cho nghỉ hưu sau 38 năm hoạt động mục vụ và phục vụ tại giáo xứ Phước Vĩnh. Như đã nói ở trên, Phước Vĩnh có 3 ngôi nhà thờ được hình thành. Nhà thờ đầu tiên với diện tích là 96 m2 xây dựng và khánh thành vào ngày 16 tháng 3 năm 1963. Nhà thờ thứ hai diện tích 384 m2 được xây dựng và khánh thành vào ngày 27 tháng 4 năm 1969. Và ngôi nhà thờ thứ ba diện tích 560 m2 xây dựng và cung hiến vào ngày 15 tháng 4 năm 1997. Vào ngày 27 tháng 9 năm 2007, linh mục Giuse Phạm Quang Tòng, trước là giám đốc nhà chung giáo phận Phú Cường, được cử về giáo xứ Phước Vĩnh thay cho cha cố Giuse Maria Trần Thái Hiến về nghỉ hưu tại trụ sở tu hội Sống Thánh Thể. Ngày 1 tháng 5 năm 2019, vào ngày mừng lễ Thánh Giuse Thọ, bổn mạng giáo xứ và mừng 50 năm thành lập giáo xứ, Đức Giám mục Giuse Nguyễn Tấn Tước đã dâng thánh lễ cung hiến nhà thờ mới Phước Vĩnh. Với ngôi nhà thờ mới này, do không có thông tin nên chúng tôi không thể nêu cụ thể tình hình hiện nay của giáo xứ Phước Vĩnh. Mong quý vị thông cảm. Vào ngày 2 tháng 7 năm 2020, tại nguyện đường tu hội Sống Thánh Thể, thị trấn Phước Vĩnh, huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương, thánh lễ tạ ơn mừng kỷ niệm 65 năm thiên chức linh mục của cha cố Giuse Maria Trần Thái Hiến. Đây là một hồng ân Thiên Chúa ban tặng không chỉ cho cha mà cho cả tu hội Sống Thánh Thể. Với con số 65 năm linh mục mà cha cố Giuse Maria bề trên sáng lập tu hội Sống Thánh Thể có được, không phải bất kỳ linh mục nào cũng dám mơ tới. Con đường dài với những gập ghềnh khúc khuỷu nhưng đông đầy hồng ân Thiên Chúa. Chính vì thế,
Thánh lễ tạ ơn, chúc tụng và ngợi khen Thiên Chúa về một ân ban đặc biệt mà Thiên Chúa đã dành cho cha Giuse Maria, chứa đựng rất nhiều cảm xúc dâng trào. Cuộc đời của Ngài là chuỗi ngày phục vụ, cống hiến với một niềm sát tín. Và với mỗi miền đất Ngài đặt chân đến đều được ghi những dấu ấn đặc biệt. Xin Chúa ban cho linh mục những năm tháng tiếp theo cuộc đời tràn đầy sức khỏe và niềm vui sau những tháng ngày dấn thân cống hiến cho giáo hội. Vâng, xin chúc quý vị thật nhiều bình an trong cuộc sống. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chuyến đi sau.